Hello, xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của mình là Duy. Thì hôm nay á, ở trong video lần này mọi người sẽ cùng mình đi đến một cái ngọn núi này, nó có tên là Cucamonga. Ok, bây giờ chúng ta hãy cùng đi nào. Mọi người hãy nhớ mở to màn hình lên nè và bật volume thật là lớn để có thể hòa mình vào thiên nhiên nhé. Thì nằm gần ngay ngọn núi Body, ở trên đường đi đến bãi đậu xe của Cucamonga, bạn sẽ đi qua một đoạn đường dẫn đến Sunset Peak. Và ngày trước mình có đi á, cuộc hành trình bắt đầu khá là dễ dàng. Mọi người có thể thấy được là hai bên đường có rất là nhiều đá bự và những ánh sáng bình minh đang dần dần đánh thức khu rừng. Ở đây á, là một con đường nhỏ được làm bằng đá. Thì cuộc hành trình bắt đầu khá là dễ dàng, nhưng mà khi đi mọi người vẫn cảm giác được là mình đang lên dốc từ từ. Bên cạnh đó thì sẽ thấy được những căn nhà gỗ nhỏ dọc đường khi mà mình mới bắt đầu cuộc hành trình. Khá ngạc nhiên là càng đi mọi người sẽ càng được nghe nhiều tiếng nước chảy róc rách, và sẽ có một cái đoạn mà mọi người có thể nhìn được xuống dưới, thấy được một cái con suối nó đang chảy qua luôn. Đi được một đoạn thì mình thấy được một cái cây gỗ bị mục này, cái màu nâu nó rất là bắt mắt nên mình quay lại. Cucamonga Peak á, nó là một đoạn đường dài khoảng 12 mile đi và về ha. Thì thông thường á, mọi người sẽ tốn khoảng 6 đến 8 tiếng để hoàn thành cái trail này, tùy theo cái tốc độ của mình đi. Hy vọng là qua cái video này mọi người sẽ có được một cái nhìn tổng quan về cái trail dẫn đến Cucamonga Peak. Nhìn về phía trước thì có những con đường và cái cây, nhưng mà nếu mà nhìn về phía sau á, ngay chỗ này thì mọi người có thể thấy được những cái núi đồi rất là đẹp. Người ta nói là nguyên cái đoạn này á, nó 12 mai các bạn. Mình mới đi cỡ 1 mai lại. Mình dừng lại mình quay cảnh này lại. Ok, bây giờ mình sẽ đi tiếp. Tiếp tục cuộc hành trình của mình á, đi một chút nữa thì mọi người sẽ gặp một cái bảng này, nó nói là Ice House Canyon Trail, và mình sẽ đi theo cái đường bên đây. Lúc này á, thì mọi người cũng có thể thấy á, là cái đường đi nó đã hẹp lại hơn một chút, và ở phía bên phải thì cũng có thể thấy được là cái độ sâu của nó. Hiện tại mình đã đi được 2.2 mai. Sắp tới một nửa đoạn đường rồi các bạn. Đường đi nó khá là rock, nó có nhiều đá. Một cái điểm khá là ấn tượng của Cucamonga Peak á, là dọc đường đi mọi người sẽ được ngắm rất là nhiều cây thông to nhỏ, và có rất là nhiều chai thông rất là bự luôn. Đi sâu hơn 2.2 mai thì mọi người sẽ lên được một cái độ cao nhất định, và ở ngay lúc này thì mình có thể ngắm được những cái đồi núi ở phía sau và xa xa hơn nữa. Vì đây là một cuộc hành trình 12 mai và nó tốn khoảng 6 đến 8 tiếng, nên mọi người phải nhớ mang thật là nhiều nước, và có thể mang theo nước điện giải nếu cần thiết. Và cái cuối cùng là đừng quên tải cái map về và đi theo cái map của mình nhé. Đây là một cái chỗ dừng chân của mình sau khi đi hơn khoảng 2.5 mai ở một cái cây thông rất là bự, rất là cao, có cái tán chỉ ra rất là mát. Dọc đường đi từ nãy tới giờ thì mình vẫn chưa có cơ hội để gặp được những người đi leo núi khác. Vừa mới nói là không có được gặp ai khác á, thì mình đã gặp được một cái người leo núi khác, và họ nói á, là họ mới đi lên từ cái đỉnh núi Timber về. Thì mình coi lại cái map á, mới phát hiện ra một điều khá là thú vị về cái trail này á, là cái trail này á, nó có rất là nhiều đỉnh núi khác nhau các bạn, nhưng mà nó cũng gần, nên có những người mà người ta gọi là super hiker, những người mà chuyên đi leo núi á, họ thích đi xa, họ thích đi thật là nhiều á, thì trong một ngày họ có thể đi hết tất cả những cái đỉnh núi ở khu vực này. Nó tầm khoảng 20 mai á các bạn. Họ là những người rất là khỏe. Đi tiếp thêm một đoạn nữa thì mình gặp được thêm một vài người leo núi khác, và trong số họ có một người các bạn, họ solo mà họ cắm trại qua đêm luôn. Thì mình nghĩ họ là một người khá là can đảm, vì nếu là mình thì mình sẽ không dám cắm trại một mình qua đêm ở trong cái rừng núi như thế này.
cũng lạ các bạn nhìn chỗ này đi nè, nó có rất là nhiều trái thông, và ngay chỗ kia nó cũng có rất là nhiều trái thông. Không biết do một cái cơ duyên nào đó mà những trái thông này nó lại tập trung lại với nhau, tạo thành giống như là một cái biển thông vậy các bạn, nhìn rất là thú vị. Đó, chỗ này nè các bạn, nó có rất là nhiều trái thông. Have a wonderful day. Lúc đầu mình đi cũng có một cái gia đình khác, mà tại mình chuẩn bị với lại mình đi vô bathroom á, xong rồi họ đi trước, thì sau khi mà mình đi lên đây á, thì mình mới thấy họ lại. Họ chỉ đi đến cái chỗ này các bạn, cái chỗ này nó có rất là nhiều ngã khác nhau, thì mỗi ngã nó sẽ dẫn đi đến một cái đỉnh khác nhau. I go the wrong way. Have to go this way. Thì cái lúc đó là mình chưa có coi map, mình thấy cái bảng ngay đó, mình nghĩ chắc là cái chỗ này là cái chỗ trail mình nên đi. Mình lại mình coi thì mình không thấy là Cucamonga Peak ở đâu, thì mình mới mở cái điện thoại ra, thì ra là cái đường đây á, là cái bảng nè, thì mình mới đi theo cái đường này và nó sẽ dẫn mình đi đến cái Cucamonga Peak. Ở mỗi địa điểm dừng khác nhau trên cuộc hành trình đó, mọi người sẽ được chiêm ngưỡng một khung cảnh khác nhau theo từng độ cao. Cái chỗ này thì có những cái thông con, còn qua đây á, thì sẽ có được cảnh quan thoáng đãng hơn, nhìn được xa hơn, và những cây thông nó mọc dọc trên sườn núi. Mặc dù bây giờ đang là giữa tháng 5 á, nhưng mà mọi người vẫn có thể thấy được một chút tuyết nó còn lại ở trên cái trail này. Qua khỏi cái đoạn tuyết đó, đi thêm được một đoạn nữa thì mọi người sẽ được thấy cái cảnh đây. Gió lúc này thổi nó không mạnh lắm, nhưng mà nó thổi thẳng vô cái mic của mình, nên thành ra mọi người nghe tiếng gió nó hơi là ồ ồ một chút. Nhưng mà cảnh ở đây thì rất là tuyệt vời. Nếu như đây là lần đầu tiên mà bạn đi Cucamonga Peak á, thì cái thời gian đẹp nhất á, mà để đi cái trail này á, nó rơi vào khoảng cuối tháng 5, đầu tháng 6. Cái thời tiết lúc này nó vừa đẹp luôn, tuyết nó không còn nhiều ở trên cái trail nữa, và nó cũng không quá nóng. Bạn có thể đi được cái trail này rất là dễ dàng. Nhưng mà nếu bạn quyết định đi vào mùa đông á, thì bạn nên mang theo Barrow Spy, vì cái đường tuyết nó rất là khó đi, và Barrow Spy nó sẽ rất là giúp ích cho bạn. Thì bạn cứ tưởng tượng cái đường mình đang đi ngay chỗ này mà nó toàn là tuyết không, thì thật sự nó rất là khó đi. Sau khi đi được một đoạn khá là dài, kể từ cái ngã rẽ chia ra từ các đỉnh núi khác nhau, mọi người sẽ thấy được một cái cảnh tượng này rất là đẹp. Mình nghĩ đây là một cái cảnh mà nó bắt đầu giao thoa giữa hai cái núi khác nhau. Thì xíu nữa mình sẽ đi đến cái chỗ đây, cái chỗ này giống như là cái chỗ lõm xuống, và sau đó mình sẽ bắt đầu đi qua cái núi bên kia, bắt đầu đi đến chặng đường cuối cùng dẫn đến Cucamonga Peak. Thì cái chỗ này nhìn cảnh cũng rất là đẹp, bên trái cũng có cảnh mà bên phải cũng có cảnh. Bên phải đây nhìn xa xa thấy được có thể là khu mình sống. How do you feel about this trail? This is my 4th time going this trail, Cucamonga Trail. I haven't done it for a year, so it's got a little bit harder. I'm with my friend Artie. But yeah, as you get farther and farther, or closer and closer, it definitely gets steeper and steeper. I would say once you get to the top, you can't really see the top, so there's a bunch of trees. So you have to you feel like you're going in circles forever, but at a certain point you break through and then you get to the top. Okay. But overall, it's probably one of the better hikes I've ever been on. Alright, thank you so much. I don't know. Have a good rest of the day. Và đây chính là khung cảnh mà mọi người đã chờ đợi sau một cuộc hành trình rất là dài, rất là mệt nhau. Đỉnh Cucamonga Peak nhìn xa xa rất là đẹp. Vào những ngày trời mây thì mây nó sẽ bao phủ kín luôn, bạn sẽ gặp một cái biển mây cực kỳ đẹp. Nhưng mà cái khúc này đây mình đi, mình thấy cái cảnh trời, nhà cửa nhỏ phía dưới mình phải nói là rất là ấn tượng, và xa xa là những cái đỉnh núi khác nhau. Sau hơn 4 tiếng đồng hồ đi thì mình cuối cùng mình cũng đã đến cái đỉnh top của Cucamonga. Yes!
Lúc mình lên tới đỉnh á, thì cũng đã nhiều người đi xuống rồi, và sau mình thì cũng có một vài người khác họ đang chuẩn bị đi lên. Trời ơi, cảnh quan nhìn rất là đẹp các bạn ơi.